Chào mừng các bạn đến với chương trình đào tạo phần mềm SolidWorks và chúng ta tiếp tục gặp nhau ở bài học tiếp theo. Ở bài học này thì tôi lại tiếp tục hướng dẫn cho các bạn cái nhóm lệnh tiếp theo, đó là cái nhóm lệnh conic của chúng ta. Ở bài học trước thì chúng ta đã cùng làm quen với cái lệnh splice và chúng ta đã có một cái ví dụ cụ thể để nói về splice. Và chúng ta quay trở lại cái bài học này, được chưa? Rồi. Thì giống như thường lệ tôi vẫn vào file new và chúng ta vào cái môi trường vẽ để tôi hướng dẫn cho các bạn. Các bạn chọn OK. Rồi. Chọn sketch, chọn mặt phẳng để vẽ. Conic là gì? Là tập hợp các cái đường hoặc là ellipse hoặc là parabol, tức là họ đường conic ấy, thì chúng ta đã học rồi chương trình phổ thông. Hai công cụ đầu tiên là nói về ellipse, bao gồm vẽ ellipse và cung ellipse. Các bạn kích hoạt cái công cụ đầu tiên, vẽ ellipse. Chọn điểm thứ nhất là tâm, điểm thứ hai là đỉnh của một trục và điểm thứ ba là quy định độ lớn của cái trục còn lại. Được chưa? Rất là đơn giản. Đấy, các bạn sẽ thấy. Đấy, thì ở đây các bạn sẽ thấy chúng ta có thể thay đổi cái giá trị khoảng cách ở đây, được chưa? Tùy vào cái mong muốn của các bạn. Đó. Thì đó, trường hợp thứ nhất là vẽ cái ellipse thì rất là đơn giản như vậy thôi. Chọn tâm, chọn đỉnh thứ nhất và chọn đỉnh thứ hai. Công cụ thứ hai đó là vẽ cái cung ellipse. Thứ nhất thì các bạn cũng chọn tâm, chọn đỉnh và quy định độ lớn, được chưa? Chọn điểm thứ ba là quy định độ lớn. Điểm thứ tư là điểm thứ ba đồng thời là đầu mút và quy định độ lớn, và điểm thứ tư của chúng ta đây, được chưa? Điểm thứ nhất, điểm thứ hai, điểm thứ ba, được chưa? Và điểm thứ tư, có 4 điểm. Chúng ta có được cái này, được chưa? Đó. Thì các bạn chú ý như vậy, chúng ta có được cái cung ellipse. Cái công cụ tiếp theo đó là cái công cụ parabol, được chưa? Parabol. Các bạn chọn parabol. Click điểm thứ nhất là tiêu điểm, điểm thứ hai là đỉnh của parabol, điểm thứ ba là một đầu mút và điểm thứ tư là đầu mút còn lại, được chưa? Đấy, điểm thứ nhất là tiêu điểm, điểm thứ hai là đỉnh, đầu mút và đầu mút, được chưa? Thì các bạn sẽ thấy. Các bạn cũng có thể thay đổi cái giá trị nếu như các bạn muốn ha. Giá trị tiêu điểm. Các bạn muốn, các bạn có thể cố định bớt và thay đổi tùy vào các bạn. Ví dụ như ở đây tôi sẽ fix cố định cái vị trí này bằng cách chọn cái điểm này và chọn công cụ fix để cố định. Đấy, các bạn sẽ thấy lúc này cái vị trí đấy cố định, hoặc là tôi muốn cố định luôn cái vị trí này, fix luôn. Thì lúc này cái parabol của chúng ta cố định và lúc này hai đầu mút thì các bạn có thể thay đổi một cách dễ dàng. Nó không có xoay được, được chưa? Để đổi dài hai đầu mút các bạn có thể thay đổi. Đó, tiểu phần sau tôi để nó kỹ hơn cái phần ràng buộc là phần fix. Thì đấy là trường hợp về parabol. Trường hợp thứ tư của chúng ta đó là conic, được chưa? Thì ở đây các bạn sẽ thấy click điểm thứ nhất, click điểm thứ hai và click điểm thứ ba, được chưa? Select. Các bạn chọn enter thì nó sẽ hoàn thành điểm thứ nhất, điểm thứ hai, điểm thứ ba, enter. Các bạn kích điểm thứ tư, điểm thứ tư để quy định cái độ lớn của cái RHO. Đây, tôi về lại ha. Đấy. Điểm thứ tư quy định của cái RHO, chưa? Điểm thứ nhất, điểm thứ hai, điểm thứ ba và điểm thứ tư để quy định độ lớn cái hệ số RHO, cái đường conic của chúng ta là cái rho đấy. Thì các bạn muốn thì các bạn có thể sử dụng cái Smart Dimension, sau đó click. Thế lúc này cái rho của chúng ta đây, ví dụ các bạn thay đổi cái rho của chúng ta thành 0.95 đó thì nó rất là nhọn, hoặc là chúng ta lấy nó là 0.5 thì nó rất là tù, được chưa? Thì cái đường conic, đường conic này chúng ta học rồi, cái hệ số RHO ở trong cái chương trình hình học phổ thông thì chúng ta cũng đã học rồi. Thì các bạn có thể xem lại để hiểu hơn về cái này. Còn ở trong SolidWorks thì đó là cái cách mà các bạn có thể sử dụng cây này để vẽ. Nhưng thực tế thì xin thưa với các bạn là cái họ đường conic này chúng ta rất là ít dùng, được chưa? Về cơ bản thì chúng ta cực kỳ ít dùng cái họ đường conic này. Rồi, cái 4 công cụ tiếp theo tôi lại vừa tiếp tục hướng dẫn qua cho các bạn để cho các bạn nắm. Và phần tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về fillet và chamfer. Sau đó thì chúng ta sẽ chuyển sang công cụ test chữ, vẽ điểm. Và chúng ta sẽ chuyển sang cái nhóm tiếp theo. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở bài học tiếp theo. Và đây là chương trình được biên tập và phát độc quyền trên hệ thống website SolidWorks Learning.
com và rất là nhiều cái trang khác của chúng tôi nữa. Các bạn chú ý là chúng tôi phân phối độc quyền cái chương trình này, và bất kỳ cái đơn vị nào phân phối không phải chúng tôi thì đều là vi phạm bản quyền các bạn nhé. Chào các bạn.